Bạn có biết là một phần đáng kể tiền thuế của bạn đang được dùng để nuôi Bộ Công an không? Số lượng công an có thể gấp nhiều lần tổng số công chức tại Việt Nam. Năm 2021, Việt Nam có 233.219 công chức. Số công chức có thể chỉ là một phần nhỏ nếu so với quân số của Bộ Công an hiện nay. Quân đội Việt Nam cũng có thể thấp hơn quân số của Bộ Công an. Cho đến nay, Bộ Công an chưa công bố quân số thực sự của mình. Năm 2013, giáo sư Carl Thayer, Học viện Quốc phòng Úc, cho biết Cảnh sát tạp chí Liên bang Úc từng công bố thông tin rằng Việt Nam có 1,2 triệu công an chính quy. Một lực lượng khác cũng sắp trở thành lực lượng chính thức của Bộ Công an mà bạn nên quan tâm. Đó là lực lượng dân phòng, bảo vệ dân phố. Giáo sư Carl Thayer cho rằng lực lượng này có thể lên đến 5 triệu người. Bộ Công an gần đây xác nhận số lực lượng này đang gấp 3 lần số công chức hiện nay với 741.635 người, trong đó hơn 500.000 người là dân phòng. Quân số càng đông càng ngốn nhiều tiền thuế của người dân. Năm 2023, Chính phủ đã cấp cho Bộ Công an ngân sách 99.953 tỷ đồng. Đây là lượng ngân sách lớn thứ 3 sau ngân sách lớn nhất và nhì dành cho Bộ Quốc phòng và Bộ Giao thông Vận tải. Ngân sách này gấp 16 lần ngân sách cấp cho Bộ Giáo dục và Đào tạo. Ngân sách của Bộ Công an nhiều hơn tổng thu ngân sách của cả nước trong tháng 6 năm 2023. Nói cách khác, trong 12 tháng thu ngân sách thì nhà nước phải dành hẳn hơn 1 tháng tiền thu ngân sách để nuôi Bộ Công an. Ngoài ra, chính quyền 63 tỉnh thành cũng cấp hàng nghìn tỷ đồng cho công an cấp tỉnh mỗi năm. Ví dụ, vào năm 2023, chính quyền Đà Nẵng cấp 55 tỷ đồng cho công an của thành phố này. Thêm vào đó là ngân sách 705 đơn vị công an cấp huyện. Ví dụ như năm 2020, quận Nhất thành phố Hồ Chí Minh đã cấp 4,5 tỷ đồng cho công an quận này. Ngoài ra, 2 năm gần đây, Bộ Công an còn bành trướng thêm đề án hơn 10.000 trụ sở công an cấp xã, bao gồm việc xây dựng trụ sở mới, mua sắm thiết bị với hơn 48.000 công an viên chính quy được chuyển về các xã. Hơn 5.000 tỷ đồng đã được đầu tư cho đề án này. Trước đây, các xã không có công an chính quy và dùng chung trụ sở với Ủy ban Nhân dân xã. Vì sao Bộ Công an chủ yếu làm việc với người dân trong nước lại khổng lồ đến như vậy? Có lẽ bạn biết hình ảnh này. Chính xác, đó là sự sụp đổ của bức tường Berlin năm 1989, chấm dứt sự tồn tại của nước Cộng sản Đông Đức. Sau khi bức tường Berlin sụp đổ, người dân đã kết liễu các chế độ cộng sản khác tại Ba Lan, Tiệp Khắc, Bulgaria, Hungary. Chế độ cộng sản ở các nước này đã kết thúc một cách ôn hòa, ngoại trừ một nước, Romania. Tại Romania, vào đúng ngày Giáng sinh năm 1989, nhà lãnh đạo của Đảng Cộng sản và cũng là tổng thống của nước này, Nicolae Ceausescu, đã bị xử bắn cùng với vợ sau một phiên xét xử. Cảnh xử tử này được phát trực tiếp trên truyền hình quốc gia. Những nước cộng sản vừa nêu đều có điểm chung với Việt Nam là đầu tư rất nhiều vào lực lượng công an nhân dân. Nếu mà chỉ để bảo vệ an ninh trật tự không đó, thì không cần tốn nhiều nguồn lực đến như vậy. Công an các nước này còn có một nhiệm vụ quan trọng hơn rất nhiều, đó là bảo vệ cho sự lãnh đạo toàn vẹn và duy nhất của Đảng Cộng sản. Công an được đầu tư rất nhiều để thâm nhập vào tất cả các khía cạnh của đời sống để chắc chắn rằng không một mầm mống nào có thể nổi dậy chống chính quyền. Công an Đông Đức được coi là thanh gươm và lá chắn của Đảng Cộng sản Đông Đức. Bộ phim The Lives of Others có thể là cách tốt nhất để bạn hiểu cách công an cộng sản hoạt động như thế nào. Georg Dreimann. Das ist so ziemlich unser einziger Autor, der nichts Verdächtiges schreibt. Ich würde ihn überwachen lassen. Sự sụp đổ của các chế độ cộng sản ở Đông Âu là nỗi ám ảnh rất lớn của những nước cộng sản khác, trong đó có Việt Nam. Chắc chắn những nhà lãnh đạo cộng sản Việt Nam cũng không muốn có một kết cục thê thảm như các đồng chí của họ ở Đông Âu trước đây. Do đó, lực lượng công an được đầu tư rất nhiều vào việc bảo vệ chế độ. Với mục tiêu như vậy thì ngân sách nhà nước có phình to ra bao nhiêu cũng không đủ. Có lẽ bạn biết người đàn ông này. Một doanh nhân nhưng cũng là một thượng tá, điệp viên về kinh tế của Bộ Công an Việt Nam, Phan Văn Anh Vũ. Ông Vũ khai rằng ông được Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng giới thiệu làm điệp viên cho Bộ Công an. Nhiệm vụ của Thượng tá Vũ là phát triển một công ty bình phong, vươn đến tầm cỡ quốc gia nhằm cung cấp tiền cho hoạt động ngành của Bộ Công an.
Sắp tới đây, lực lượng công an sẽ còn lớn hơn nữa. Nếu Quốc hội thông qua một dự luật do Bộ Công an soạn thảo vào tháng 10 năm 2023 về việc hợp nhất lực lượng dân phòng, bảo vệ dân phố, công an xã không chính quy thành một lực lượng. Lực lượng này được gọi chung là lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở. Ước tính hơn 700.000 bảo vệ dân phố, dân phòng có thể gia nhập lực lượng này, được trả lương, nhận trợ cấp trực tiếp từ chính quyền. Một đại biểu Quốc hội ước tính rằng nếu 300.000 người gia nhập thì mỗi tháng nhà nước phải tiêu 540 tỷ đồng để trả lương cho lực lượng này. Một năm phải chi hơn 6.400 tỷ đồng. Nếu mà tổ 3 người mà mỗi người mà được chế độ chi theo, nếu mà một mức lương ở cơ sở vậy là 1,8 triệu một người, mà nhân cho 300.000 người như vậy là sẽ là một tháng chi cho là 540 tỷ đồng. Đây là phần cứng. Và cái phần cứng tiếp theo nữa đó là chi hỗ trợ bảo hiểm y tế, đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện. Ngoài cái chế độ bồi dưỡng riêng hàng tháng, đó là phần cứng, phần mềm là kèm theo rất là nhiều. Cho nên tôi đề nghị là phải có một sự cân nhắc rất là thận trọng. Điều rất quan trọng là những lực lượng này sẽ làm việc trực tiếp với người dân, nhưng Bộ Công an không bắt buộc họ phải tham gia các khóa tập huấn về pháp luật cũng như nghiệp vụ trước khi tham gia. Dự luật cũng không ấn định số lượng cụ thể của lực lượng này mà để cho chính phủ tự quyết định. Ngoài ra, Bộ Công an có vẻ cố tình để hở rất nhiều khoảng trống về việc giới hạn quyền lực cho lực lượng này. Họ có quyền kiểm tra giấy tờ của bạn, yêu cầu bạn không được làm việc gì bị cho là trái pháp luật, thậm chí là có quyền bắt giữ bạn. Tiền thuế của bạn có thể sẽ được dùng để chi trả cho lực lượng này. Theo bạn, Quốc hội có nên thông qua dự luật này hay không? Để tìm hiểu thêm về các thông tin lập pháp, mời bạn truy cập vào website luatkhoa.com và đăng ký thành viên. Đường link ở ngay bên cạnh. Chúng tôi sẽ gửi bài vào tận hộp thư của bạn. Và bạn cũng có thể truy cập vào Thư viện Luật Khoa để đọc các ấn phẩm PDF hàng tháng cũng như các đầu sách mà chúng tôi sưu tầm được.